Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Ngày Tết, thịt cá ăn nhiều cũng ngán. Cô chú anh chị em mình thay đổi khẩu vị, làm cái món đậu hũ này ăn rất là ngon, ăn hoài mà không có ngán. Món đậu hũ chiên nhìn hấp dẫn ghê chưa? Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 500 g đậu hũ non. Anh chị em mình mua cái đậu hũ non vuông như vậy nè. Nếu mà mình không thích cái đậu hũ vuông á thì mình mua cái đậu hũ tròn thì nó béo hơn cái đậu hũ vuông này. Tiếp theo, mình dùng 100 g bột xù và một ít bột chiên giòn, một ít bột mì và 2 cái trứng. Giờ mình sẽ cắt cái phần đậu hũ này ra. Ở bên trong á, nó có một ít nước để nó bảo quản cái đậu hũ này không có bị hư. Mình đổ ra hết. Anh chị em mình cho nó ra một cái dĩa để cho nó ráo bớt cái phần nước. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng 50 g bột mì đa dụng. Anh chị em mình múc muỗng phun cao lên vậy nè, là 25 g. Tiếp đến mình cũng múc 2 muỗng canh phun, bột chiên giòn. Tổng cái lượng bột này là 100 g. Tiếp đến mình sử dụng 2 cái trứng gà. Anh chị em mình đập trứng cho vô cái chén. Mình cho vô bột sau, để lỡ cái trứng nó có hư á, nó không có làm hư cái phần bột mình. Cho vô thêm nửa muỗng hạt nêm để cái phần bột của mình nó được đậm đà. Cái phần bột nhúng để làm cái món đậu hũ chiên á, nó rất là quan trọng. Và cái phần bột này mình có thể nhúng với tôm, mực hoặc gà. Món nào mình nhúng nó cũng đều rất là ngon. Nhưng mà anh chị em mình đừng có tua qua video cái đoạn mà Việt Nguyễn đang pha bột này. Nó sẽ quyết định cái món ăn của mình có ngon hay không, là ăn thua lúc mình pha bột này. Anh chị em mình sẽ đánh tơi cái phần trứng và bột này cho nó quyện đều với nhau. Sau đó mình sẽ cho nước vô, mình cho từ từ nước thôi. Mỗi lần mình cho nó chừng 3 muỗng như vậy. Và tiếp tục mình sẽ khuấy lên. Cô chú anh chị mình có cho nước vô từ từ thôi. Mình đừng có cho vô một lúc. Nếu mình cho vô một lúc á, cái bột chiên dầu của mình nó lỏng á, thì khi mình nhúng vô, mình chiên lên nó cũng không có ngon. Khi mình khuấy cái phần bột á, mình lấy cái muỗng mình kéo lên, mình thấy nó chạy dài xuống lại vừa. Mình đừng có để lỏng quá, mà cũng đừng đặc quá. Phần bột này mình sử dụng 6 muỗng canh nước, tương đương 60 ml. Mình lấy một ít bột xù, cho vô cái dĩa, mình lót ở bên dưới á. Cái miếng đậu hũ nè, giờ anh chị mình cắt cái độ dày của nó khoảng 1 phân đến 1 phân 2, tùy theo là mình thích nó dày hay mỏng nha. Nhưng mà mình cắt mỏng quá đó thì cái miếng đậu hũ nó cũng không có ngon. Nếu mình thích cái độ béo nhiều hơn á, thì anh chị em mình mua cái đậu hũ tròn, thì cái đậu hũ tròn nó sẽ béo nhiều hơn. Giờ mình sẽ tạo hình cái miếng đậu hũ, mình cắt xéo dày hoặc là mình cắt vuông á, tùy theo thích của mình nha. Cho vô cái phần bột. Với cái bột này á thì anh chị em mình nhúng với tôm hoặc là mực hoặc là gà cũng rất là ngon luôn. Mình cắt xéo vậy để tạo hình cho nó đẹp. Giờ mình sẽ để cái phần bột xù kế một bên luôn. Cái công đoạn này á, anh chị mình phải khéo tay. Mình làm sao mà để cho cái phần bột nó áo hết cái miếng đậu hũ nè. Mình gạt nó qua một bên để cho phần bột nó chảy xuống bớt. Cái mình cho nó vô trong cái bột xù. Mình sẽ lăn nhẹ cái phần bột xù này vô trong cái phần đậu hũ luôn. Nếu anh chị mình làm tôm mực á, thì mình cũng làm cái động tác y như vậy nè. Mình phải khéo tay nha, để không cái phần bột nó nhiều quá trong cái miếng đậu hũ á, nó làm ướt hết cái phần bột xù của mình. Và mình lăn nhẹ qua như thế này nè, để nó kết dính lại hết. Để nó qua cái dĩa, bên dưới mình lót ít bột xù. Tiếp tục, mình sẽ làm thêm một miếng nữa, để cô chú anh chị mình xem cái thao tác. Mình lấy cái miếng đậu hũ nè, mình gạt nó qua, để cho cái phần bột nó chảy bớt xuống. Thì nếu mà mình không khéo á, là lát nữa cái bột xù mình nó ướt hết luôn. Những cái miếng sau cùng á, mình làm nó sẽ không có ngon.
phần bột xù nó còn dư trong tô đó, mình rắc lên hết trên cái miếng đậu hũ luôn. Nếu mà anh chị em mình chưa có chiên liền á, thì mình cho vô ngăn mát tủ lạnh mình bảo quản. Với cái đậu hũ á, thì mình để được 1 ngày. Còn nếu mà mình làm tôm mực á, thì anh chị em mình lấy cái màng bọc, mình sẽ bọc lại, mình để trên ngăn đông. Mình để được 3 ngày á, mình lấy ra mình chiên. Cái phần bột chiên giòn và bột xù này nó vẫn còn giòn. Giờ mình sẽ cho dầu vô chảo. Mình chiên trong dầu nhiều á, thì nó sẽ không có bị thấm dầu. Mình lấy miếng bột chiên xù nè, mình cho vô. Mình thấy nó nổi lên như vậy nè, là dầu đã nóng rồi. Giờ anh chị em mình cho cái phần đậu hũ vô luôn. Nếu mình chiên nhiều á, thì mình để lửa lớn. Còn nếu như mà mình chiên ít á, thì anh chị em mình để lửa trung bình thôi. Ở đây Việt Nguyễn cho lửa lớn luôn, do mình chiên hết cái phần đậu hũ nè. Mình mở lửa nhỏ quá đó. Một lát nữa đó, cái phần bột chiên xù của mình nó không có giòn. Khi mà mình cho vô mình chiên á, anh chị em mình đừng có trở liền nha. Trở liền cái bột chiên xù nó dễ bị rớt ra lắm. Mình để như vậy nè, từ từ hẳn trở. Sau 3 phút á, mình thấy cái bề mặt bên dưới nó vàng rồi á. Lúc này mình sẽ trở mặt lại, đưa ở bên trên xuống, lấy ở bên dưới lên cho nó vàng đều hai mặt. Mình chiên khoảng 6 phút thì cái phần đậu hũ này nó sẽ vàng. Đậu hũ ở đây mình chiên được 6 phút rồi. Anh chị em mình thấy nó nổi lên bề mặt dầu á, là cái đậu hũ của mình nó cũng đã chín rồi. Lấy ra, vàng đều luôn, nhìn hấp dẫn ghê chưa. Món đậu hũ này các bé nó rất là thích. Ở bên ngoài thì giòn, ở bên trong thì béo. Mình chấm với tương cà, tương ớt hoặc là sốt mayonnaise rất là ngon. Món này mà vừa chiên xong á, lấy ra hả, các bé nó thích lắm luôn. Món ăn này á, mình ăn không nghĩ là mình ăn đậu hũ luôn, hấp dẫn chưa. Cho ra dĩa món đậu hũ chiên xù. Cô chú anh chị em mình thấy có ngon không nè? Vàng ươm luôn. Ở bên ngoài thì giòn rụm, bên trong thì mềm béo, hấp dẫn ghê chưa. Quá chừng là ngon luôn á, thơm quá chừng. Việt Nguyễn mời cô chú cùng anh chị em mình dùng với Việt Nguyễn cái món đậu hũ chiên xù này nha. Chấm với một ít tương ớt nè. Các bé thì chấm với tương cà. Bên ngoài thì giòn, bên trong thì rất là mềm và béo. Ngon lắm luôn. Ăn không cũng ngon nữa. Ăn với cơm thì cực kỳ là ngon. Video cách làm món đậu hũ chiên xù hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình một năm mới thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.